지금 한국은 굉장히 위험한 당뇨 국가로 지정돼 있습니다. 물론 베트남도 당뇨가 굉장히 심한 사람들이 많겠죠? Ở bên Hàn Quốc ấy thì những cái người mà người ta bị bệnh tiểu đường ấy nó rất là cao. Và đương nhiên là anh ấy nghĩ ở Việt Nam cũng sẽ có rất là nhiều người bị bệnh tiểu đường ấy. 특히 요즘에 가장 무서운 건 젊은 사람들이 당뇨에 많이 걸리기 시작했다는 겁니다. Và gần đây ấy nó còn đáng sợ hơn, đó là nó bắt đầu bệnh tiểu đường nó bắt đầu từ những người trẻ. 그럼 당뇨는 과연 왜 걸리는 걸까요? Mọi người nghĩ tại sao lại bị bệnh tiểu đường ạ? 혹시 생각해 보신 적 있으십니까? Mọi người có bao giờ suy nghĩ thử ra xem tại sao người ta lại bệnh bệnh tiểu đường không? 첫 번째 원인은 동양 사람만의 특징인데 미국 사람에 비해서 동양 사람은 췌장의 길이가 짧습니다. Đầu tiên ấy nó là cái khác biệt, đó là cái người Đông Á và cái người bên châu Âu ấy thì nó khác nhau ở cái bộ phận cơ thể, đó là cái phần tụy nó ngắn hơn cái bên người bên châu Âu. 상대적으로 인슐린 분비량이 작다는 얘기죠. 인슐린 분비량이 작다는 얘기예요. 췌장이 Và 작다는. cái phần mà nó xử lý insulin đấy nó nhỏ hơn. 그러면 인슐린 양이 부족한 동양인들이 서양 사람이 먹는 고열량 음식을 섭취했을 때 인슐린이 과도하게 사용될 수밖에 없습니다. Và khi mà cái phần mà nó xử lý insulin nó nhỏ như vậy mà cái lượng đường mà người ta hấp thụ vào nó nhiều quá, đương nhiên là xử lý insulin nó không kịp xử lý. 우리는 가끔가다 이런 거를 혈당 스파이크라고 얘기합니다. 이런 일들이 반복적으로 일어나면 우리 몸에 만들어진 혈당이 인슐린에 의해서 해소가 되지 않고 혈액 내에 돌아다니는 질병이 바로 당뇨병입니다. Cái bệnh này nó giống như kiểu là tụy nó không xử lý được. 췌장은 처리하지 안 되는 거라고요? 네? 다시 말씀해 주세요. 아직 이해 못했어요. 아, 음. 우리가 식사를 하면 혈당이 만들어지잖아요. 네네. 그 혈당은 인슐린에 의해서 음. 저장되거나 사용돼야 되는데 네네. 너무 열량이 아, 높은 음식을 네네네. 서양 음식을 섭취하다 보니까 과도하게 만들어진 혈당을 인슐린이 감당을 못하고 Tức là cái insulin này nó sẽ xử lý cái đường, nhưng mà trong cái trường hợp mà chúng ta ăn quá nhiều đường thì cái insulin này nó không xử lý được nữa. Nó sẽ không xử lý cái lượng lượng đường mà chúng ta ăn quá độ đấy nữa. 네, 계속 하세요. 옛날부터 한국은 밥에다가 야채에다가 뭐 고추, 뭐 호박, 오이 이런 걸로 식사를 하던 민족이었는데 Ngày xưa ấy, Hàn Quốc ấy là cái đất nước mà ăn cơm độn với cả rau, độn với cả ngô, độn với cả bí, độn với cả dưa chuột. 이런 음식들은 많이 높이는 음식들이 아니겠죠? Và những cái thực phẩm này chắc chắn là không phải là những cái sản phẩm thực phẩm mà nó làm tăng lượng đường trong máu. 근데 어느 날부턴가 피자, 콜라, 라면, 빵, 고기 이런 것들을 과다하게 섭취하기 시작하면서 Nhưng mà sau này ấy, khi mà người ta phát triển rồi, người ta ăn những cái sản phẩm những cái thực phẩm như pizza, mì tôm, Coca-Cola này, những cái thực phẩm nhanh ấy. 우리의 음식 습관이 바뀌고 그러면서 당뇨병이 찾아오기 시작했습니다. Và sau khi mà chúng ta thay đổi cái thói quen ăn uống ấy, thì cái bệnh tiểu đường nó đã tìm đến nhanh hơn. 지금 현재 한국 기준으로 5천만 명 중에 1,000만 명 이상이 당뇨병을 앓고 있고 Tức là bây giờ tổng dân số khoảng 30% dân số của Hàn Quốc là đang bị bệnh tiểu đường rồi. Tầm 15 triệu 당뇨, người. 당뇨 위험군까지 합치면 1,500만 명, 결국엔 약 30% 정도의 인구가 당뇨병 15 triệu người thuộc 위험군에 놓여 있습니다. 15 triệu người thuộc nhóm nguy cơ tiểu đường và phải quản lý đường huyết, và 5,2 triệu người trên 30 tuổi mắc tiểu đường. 그러면 우리는 앞으로 첫 번째 해야 될 역할은 식습관을 바꾸는 게 먼저 돼야 되겠죠? Cái việc đầu tiên chúng ta phải làm là thay đổi thói quen ăn uống. 하지만 안타깝게도 대부분의 사람은 식습관을 바꾸고 생활 습관을 바꾸는 게 아니라 약을 먹기 시작합니다. Và nhưng mà để mà thay đổi cái thói quen ăn uống ấy, thì thường là mọi người rất là ít thay đổi. Mà thay thay vì đấy là chúng ta quay ra chúng ta uống thuốc nhiều hơn. 강제로 혈당을 낮추는 약을 복용하는데
과연 이 약은 치료제일까요? 아닐까요? Người ta uống những cái thuốc là làm cân bằng cái lượng đường. Thì cái đường, cái thuốc đấy mọi người nghĩ nó là thuốc hay là nó là thực phẩm chức năng? 이 약은 치료제가 아닙니다. 당뇨약은 치료제가 아니라는 걸 여러분도 다 알고 계실 겁니다. Cái thuốc tiểu đường ấy nó không phải là thuốc điều trị. Các bác sĩ đều biết nó không phải là thuốc điều trị. 치료제라고 하는 건 며칠 먹으면 나야 되는 건데, 당뇨약은 한번 먹기 시작하면 20년, 30년을 먹어도 당뇨는 나아지지 않습니다. Nếu mà nó là thuốc điều trị ấy, thì nó phải có thời hạn là uống bao nhiêu lâu, uống mấy ngày thì nó khỏi. Nhưng mà không, cái thuốc này ấy, mình uống một khi mà đã uống ấy, phải uống 20 năm, 30 năm. 그럼 우리는 이대로 당뇨의 위험성에 노출돼서 살아야 될까요? Thế chúng 아니면 ta 이 당뇨를 치료해야 될까요? thế chúng ta cứ phải sống cùng với cái bệnh tiểu đường này hay là chúng ta phải điều trị nó? 당뇨의 가장 무서운 건 당뇨병보다 심각한 합병증입니다. So với bệnh tiểu đường thì đáng sợ hơn là biến chứng của đái tháo 합병증 đường. 중에 가장 무서운 건 일단 다리가 또 이어할까요? 네, 일단 다리가 썩어 그까지. 들어가는 질병을 앓거나 네, 심장이 망가져 다리가 네, 괴사하거나 네, 당뇨병 합병증 중에 네. Bệnh tiểu đường ấy thì nó sẽ gây ra là tổn thương thần kinh ngoại vi. Đầu tiên nó là chân, 눈이 안 보이거나 tiếp theo đó là mắt, mắt bị mờ đi. 신장이 나빠지거나 Thận chúng ta điều tiết kém đi, 심각한 혈관 질환을 앓게 되거나 hoặc là chúng ta sẽ bị tắc mạch máu não, 이빨이 빠져버리는 hoặc là đến giai đoạn là rụng cả răng ạ. 무서운 질병이 당뇨병입니다. Và cái bệnh tiểu đường nó rất là đáng sợ. 그러면 내가 당뇨에 걸렸다면 나는 어떻게 해야 될까요? 약을 먹는 게 맞을까요? 치료를 하기 위해서 노력해야 될까요? Thế nếu như bản thân mình mà bị bệnh tiểu đường rồi thì bản thân mình phải làm gì ạ? Bây giờ mình phải điều trị nó hay là mình phải cứ uống thuốc thôi ạ? 그래서 개발된 제품이 바로 수신당입니다. Thế nên là cái sản phẩm mà bên công ty làm phát triển ra là cái sản phẩm tên là Sushintang. 약을 먹어서 혈당을 낮추는 게 목적이 아니라 당뇨가 생긴 원인을 찾아서 치료해주는 제품이 바로 이 수신당이라고 하는 당뇨 제품입니다. Sản phẩm này ấy, không phải là sản phẩm mà làm giảm lượng đường xuống, mà sản phẩm này là tìm cái nguyên nhân để xử lý cái vấn đề gây ra bệnh tiểu đường. 그러면 지금 제가 퀴즈 하나 내겠습니다. 지금 제가 밥을 먹었다. 밥을 먹고 먹자마자 혈당을 재면 혈당은 올라갔을까요? 그대로 있을까요? Thế bây giờ anh ấy sẽ hỏi một câu với mọi người nhé. Sau khi mà anh ấy ăn cơm xong anh ấy đo đường huyết thì cái đường huyết nó tăng hay là nó giảm ạ? 그러면 올라간 혈당은 지금 내가 먹은 밥일까요? 아닐까요? Thế cái đường huyết mà nó đang tăng mà mình đo được ấy thì là do cái cơm mình vừa ăn, có phải hay không? 정답은 내가 지금 먹은 밥은 혈당으로 바뀌려면 최소한 2시간에서 3시간의 소화 과정을 거쳐야 혈당이 됩니다. Câu trả lời chính xác là cái cơm mà mình vừa ăn ấy nó phải đợi đến 2 đến 3 tiếng sau nó mới chuyển hóa thành đường được. 근데 신기하게 우리는 밥을 먹자마자 혈당을 재면 혈당은 올라갑니다. Nhưng mà rất là buồn cười là tại sao mình vừa ăn cơm xong mình đo đường huyết nó lại tăng lên như thế? 2시간에서 3시간의 소화 과정이 거쳐져야 혈당이 되는데 어떻게 내 혈당은 올라갔을까요? Cái cơm mình vừa ăn nó phải đợi 2 đến 3 tiếng sau mới chuyển hóa thành đường mà tại sao mình đo nó lại đã tăng rồi? 신기하지 않습니까? Mọi người có thấy kỳ lạ? 정답은 지금 내가 밥을 먹고 혈당을 쟀을 때 올라간 혈당은 지금 내가 먹은 밥이 아니라 어디에서 나온 혈당입니다. Cái câu trả lời chính xác ấy là cái cơm mà mình vừa ăn mà mình ăn xong mình đo luôn đấy mà đường huyết nó tăng lên đấy không phải là cái đường huyết từ cơm ra đâu mà đường huyết từ nơi khác đến. 그러면 혈당이 어디에 저장돼 있다가 빠져나왔다는 얘긴데 왜 그러냐?
새로운 혈당이 들어올 거니까 이제 옛날에 만든 혈당이 어디선가 나오겠죠. Cái đường này ấy, chắc chắn là nó đang được bảo quản ở đâu đó, sau đó nó mới chuyển ra đây. Thì khi mà cơ thể mình nạp đường vào ấy, thì cái đường mới này nó lại phải đi vào cái chỗ bảo quản đó. Thì cái đường cũ ấy nó phải đi ra. Kết thúc 2 câu. 그러면 그 혈당은 어디서 나왔을까요? Thì mọi người nghĩ là cái đường huyết đấy nó từ đâu ra? 혹시 정답을 아시는 분이 있을까요? Mọi người có ai biết cái đường mà nó từ cái nơi bảo quản đó nó ra là nó từ đâu ra không? 정답입니다. Đúng rồi đấy, gan đấy ạ. 자, 우리가 식사를 하고 만들어진 혈당은 어느 정도 사용되고 나면 인슐린에 의해서 간에 저장됩니다. Sau khi mà mình ăn cơm vào ấy, cái lượng đường đấy sẽ được insulin nó chuyển vào gan. 간에 저장이 잘 되는 사람은 당뇨병에 걸리지 않습니다. Và nếu như gan nó bảo quản cái đường đấy tốt thì người đấy sẽ không bị bệnh tiểu đường. 하지만 간의 저장 능력이 떨어진 사람은 저장할 수 없기 때문에 이 혈당이 혈액에 돌아다니게 됩니다. Nếu như mà cái người nào mà bị bệnh gan mà gan nó không thể lưu trữ được đường nữa thì cái đường đấy nó sẽ chạy trong mạch máu của mình. 이게 바로 당뇨병입니다. Đấy là mình đã bị bệnh tiểu đường rồi đấy ạ. 결론적으로 당뇨는 혈당을 저장하는 능력이 떨어져서 오는 질병인데 원래 치료는 간의 저장 능력을 정상화시켜야 당뇨가 치료가 되는 건데 병원에서는 간의 저장 능력을 키워주려고 하는 게 아니라 약을 통해서 혈당을 죽이려고 하는 약만 주는 게 바로 병원 약입니다. Thì cái gan này là cái nơi mà dự trữ đường. Nếu như mà cái gan này khỏe mạnh thì sẽ không có bệnh tiểu đường xảy ra. Nhưng mà như ở bệnh viện người ta cho mình cái thuốc ấy là không phải là làm khỏe mạnh cái gan này lên để cái khả năng dự trữ cái đường ở trong gan nó tốt hơn, mà người ta lại cho mình cái thuốc là tiêu diệt cái đường đấy đi. Thì làm sao mà mình khỏi được bệnh tiểu đường, đúng không ạ? 그래서 당뇨약을 먹을 때는 혈당이 떨어지지만 당뇨약을 안 먹으면 다시 혈당은 올라가게 됩니다. Và khi mà mình ăn cái đường ấy thì nó sẽ tăng lên, nhưng mà mình không ăn đường nó lại tụt xuống này. 그럼 여러분들은 당뇨약을 드시겠습니까? 간의 저장 능력을 키워주는 게 더 좋다고 생각하십니까? Thì mọi người thấy là khi mà mình bị bệnh tiểu đường, mình uống cái thuốc tiểu đường nó tốt hơn, hay là mình làm cho cái gan mình nó khỏe mạnh hơn để nó có thể ờ, dự trữ được nhiều đường hơn thì tốt hơn ạ. 그래서 김정문 알로에는 약을 드시는 게 아니라 간의 저장 능력을 향상시켜줘서 내 몸이 혈당 저장을 잘 해서 혈당 조절이 되게끔 제품을 개발한 겁니다. Thế nên là Kim Jong Un Aloe đã sản xuất ra một cái sản phẩm mà làm cho cái gan này nó có khỏe mạnh để nó có thể dự trữ đường tốt, chứ không phải là tiêu diệt cái đường mà người ta đưa vào cơ thể. 그래서 간의 저장 능력을 향상시키고 싶은 사람한테 주로 저희는 녹색깔을 추천합니다. Và cái màu xanh ấy là cái sản phẩm mà cho những cái người nào mà người ta muốn cái gan của mình nó khỏe mạnh hơn. 두 번째, 나는 간에는 혈당이 잘 저장되는데도 당뇨가 오는 사람이 있습니다. Tiếp theo đó là có những cái người bệnh nhân mà người ta cái gan người ta đã rất tốt rồi, gan người ta ok, không vấn đề gì, nhưng nó vẫn bị bệnh tiểu đường. 왜 그런가 봤더니 이 인슐린이라는 친구가 혈당을 잡아서 간으로 넣어줘야 되는데 상대적으로 나는 인슐린 분비가 잘 안 되는 사람들이 있습니다. Thì cái insulin này 이걸 ấy, 전문용어로 nó phải chuyển hóa đường glucagon, nhưng mà nó lại không chuyển hóa mà nó lại 그 원래 글루카곤은 잡아야 되는데 안 잡아서 문제 생기는 거예요. 예, 아, 이게 혈당이고 이게 인슐린인데 네. 인슐린 분비가 안 되니까 얘가 간으로 들어가질 못하는 거예요. 이 간으로 데려가야 어, 되는데 인슐린이 분비가 안 되니까 어, 간은 들어갈 공간이 있지만 인슐린을 데려가는 놈이 없기 때문에 혈당이 높아지는 당뇨가 있어요. tức là có cái bệnh tiểu đường thì nó nguyên nhân lại từ insulin, nó không đưa cái đường vào trong gan, nên là người ta bị bệnh tiểu đường chứ không phải là do gan người ta không lưu trữ được. 이걸 우리 전문용어로 인슐린 저항성이라고 합니다. Bệnh này gọi là giảm insulin.
됐어요? 네네. 계속 할까요? 네네, 계속하세요. 그러면 이 사람은 모든 기능이 정상인데 인슐린 분비가 원활치 않아서 당뇨가 생긴 사람은 약을 먹어서 수치를 줄이는 게 아니라 인슐린 저항성을 개선시켜 주기만 하면 당뇨가 저절로 낫는 겁니다. Thì đối với những cái người mà bị tăng tiết insulin ấy, thì người ta sẽ không uống cái thuốc gan mà người ta sẽ phải uống cái thuốc hỗ trợ insulin. 그래서 인슐린 저항성이 있어서 온 당뇨 환자한테는 저희가 요 빨간색을 권합니다. Cái màu đỏ này là cái dành cho những cái người bị bệnh tiểu đường do insulin. 그래서 당뇨는 크게 보면 두 가지 원인입니다. 첫 번째는 간의 저장 능력이 떨어지는 사람한테 당뇨가 올 수 있고, 두 번째는 저장 능력은 정상이지만 인슐린 분비가 원활치 않아서 오는 당뇨병이 있습니다. Thì bệnh tiểu đường có hai nguyên nhân, một là do gan nó không đủ dự trữ đường, hai là do insulin, tăng tiết insulin không tốt. Thì đấy là hai cái nguyên nhân gây ra bệnh tiểu đường ạ. 하지만 병원은 구분 없이 무조건 혈당을 낮추는 약만 처방하죠. Nhưng mà ở bệnh viện ấy thì người ta lại không phân biệt hai cái trường hợp này mà người ta cứ chỉ cho một cái loại thuốc liên quan đến tiểu đường thôi. 그래서 당뇨 치료가 되지 않는 겁니다. Mà cái thuốc liên quan tiểu đường này nó lại đánh vào đường chứ không phải đánh vào xử lý bệnh về gan hay xử lý bệnh về insulin. Thế nên là bệnh tiểu đường nó cứ như thế, nó kéo dài mấy chục năm. 그래서 저는 당뇨 환자들한테 항상 이렇게 얘기합니다. 약을 드실 분은 약을 드시고 치료하실 분들은 저희 제품을 드십시오. 이렇게 얘기합니다. Thế nên là thường là chúng tôi sẽ nói chuyện với lại khách hàng là vấn đề nếu như bạn vẫn cứ muốn uống thuốc mà để giữ cái mức đường huyết như thế thì bạn vẫn cứ uống, nhưng mà ai mà muốn điều trị xử lý tận gốc cái vấn đề thì phải uống cái Su신tang này. 평생 당뇨약을 먹을 거냐, 아니면 당뇨를 치료할 거냐, 이 선택은 고객들이 해야 되는 거죠. Cái việc khách hàng người ta lựa chọn là uống thuốc tiểu đường cả đời hay là uống thuốc tiểu đường để trị liệu thì đấy là cái việc khách hàng người ta đương nhiên là người ta phải lựa chọn. 실제 치료 사례를 잠깐 보여드리겠습니다. Bây giờ anh ấy sẽ cho xem một cái kết quả liên quan đến trị liệu bệnh tiểu đường. 임상 실험인데 Kết 이 quả thực tế, 사람은 이 사람은 혈당이 공복시 혈당이 322였습니다. đường huyết của người này là 322, là khi mà bị chẩn đoán bệnh tiểu đường ấy, 322. 문제는 당뇨약을 먹어도 혈당 조절이 안 되는 상태까지 갔습니다. Và sau khi mà người ta đã kéo dài cái việc là uống thuốc tiểu đường rất là lâu rồi ấy, mà nó cũng vẫn không không hạ. 만약에 병원에서 약을 먹었는데도 혈당 조절이 안 되면 병원은 어떻게 할까요? Trong trường hợp là chúng ta uống thuốc tiểu đường nhưng mà đường huyết nó lại không hạ thì bên bệnh viện người ta sẽ làm nào ạ? 혹시 알고 계신 분 있나요? Có ai biết không ạ? Có ai biết là trong trường hợp mình uống thuốc tiểu đường của bệnh viện cấp nhưng mà đường huyết không hạ thì bệnh viện người ta sẽ làm nào? Insulin 주사 맞는데요. 정답입니다. Đúng rồi ạ, 이제 tiêm 인슐린 insulin ạ. 주사를 먹게 됩니다. 네. Người ta sẽ tiêm insulin. 이걸 맞으면 더 이상 이 사람은 정상인이 될 수가 없습니다. 네, 정상적으로 돌아올 수가 없어요. 왜냐하면 내 몸 스스로가 인슐린 조절을 못하는 단계까지 간 겁니다. Và nếu như mà tiêm insulin vào ấy, thì cơ thể cái người này người ta sẽ không tự điều chỉnh được nữa, tại vì đây là cung cấp thêm insulin vào. 이 사람이 그런 상태였습니다. Và đây là cái tình trạng của cái người đấy. 그래서 이 사람한테 이제 더 이상 병원보다는 수신당을 복용하자라고 제안을 했고, 수신당을 복용한 지 6개월 만에 공복시 혈당이 76으로 내려갔습니다. Đây là kết quả của cái người này, nam nhé, 40 tuổi. Sau khi mà người ta biết đến cái sản phẩm này, người ta lựa chọn là uống cái sản phẩm này trong vòng 6 tháng thì đường huyết từ 322 đã xuống còn 76 ạ. 이렇게 되면 정상인까지 된 거죠. 결론적으로 계속 약을 복용하면 결론적으로는 인슐린 주사고, 그래도 안 되면 합병증으로 인한 사망입니다. 하지만 수신당은 약으로 하지 못하는 것들을 정상화시키는 가장 좋은 방법입니다.
Kết luận lại ấy, thì là nếu như mà sau khi mình uống thuốc tiểu đường của bệnh viện cấp ấy mà mình không đỡ thì người ta sẽ tiêm insulin, và nếu như tiêm insulin vào mà cơ thể nó không tự điều chỉnh được ấy, mà dần dần thì cơ thể mình nó sẽ bị từng bệnh một, rồi sau đó là dẫn đến thiệt mạng. Còn đối với cái sản phẩm Sushintang này thì nó sẽ điều trị cơ thể nó tự phục hồi, nó sẽ tốt lên ạ. 두 번째 사례인데요. 이 사람은 신장이 안 좋은 그러니까 당뇨병 때문에 신장이 안 좋은 사람한테 저희가 임상 실험한 사례입니다. Và đây cái người tiếp theo này là người nam 32 tuổi, bị bệnh về thận. 신장이 안 좋은 사람은 소변에서 단백질이 나오게 됩니다. Và cái người mà bị bệnh thận ấy, khi mà kết quả thử nước tiểu ấy, cái protein của nó rất là cao, dương tính với protein trong nước tiểu ạ. 단백질 노폐물을 신장이 걸러지 못하기 때문에 소변으로 바로 배출되기 시작하는데 이 정도 되면 신장이 굉장히 많이 악화된 상태입니다. Cái người bị bệnh thận này ấy, khi mà kiểm tra nước tiểu mà có protein ấy, thì là tức là cái chức năng của thận nó đã rất là giảm rồi, cái thận nó đã rất là không tốt. 근데 이 사람이 김정문 수신당을 복용하고 3개월 만에 단백뇨가 멈췄습니다. Và 단백뇨가 멈췄다는 것, 소변에 단백질이 나오지 않는다는 건 신장 기능이 정상화되고 있다는 증거입니다. mức đường huyết gần nhất của người này là trong cái thời điểm mà kiểm tra đấy là 8,2, thì gần như là nó không chuyển hóa nữa rồi. 결론져서 말씀드리겠습니다. 수신당 복용할 때 꼭 해야 되는 두 가지가 있습니다. Anh ấy nói kết luận lại cái Sushintang này ấy, thì có hai loại và mình phải làm 미국, hai thứ. 미국 당뇨학회에서 연구 결과를 발표했는데, Cái này là kết quả nghiên cứu từ Mỹ. 잠을 충분히 잔 사람들과 잠을 제대로 자지 않는 사람들을 비교했을 때, 잠을 충분히 잔 사람들은 상대적으로 당뇨가 생기지 않는 걸 확인할 수 있습니다. 그래서 수신당 드실 때는 잠을 충분히 주무셔야 되는데, 11시 전에 주무시는 걸 추천합니다. Và đây là nghiên cứu ở bên Mỹ, thì người ta đã so sánh kết quả giữa hai người ngủ đủ và cái người mà không đủ, và người thiếu ngủ. Thì cái người thiếu ngủ ấy luôn luôn là đường huyết cao hơn cái người ngủ đủ giấc. Nên là khi mà sử dụng cái sản phẩm này ấy, chúng ta phải ngủ trước 11 giờ đêm. Đấy là cái khuyến cáo của nhà sản xuất ạ. 하지만 당뇨 환자는 잠을 잘 못 자겠죠. 왜 그러냐면 소변으로 당이 나오기 때문에 당뇨는 말 그대로 소변에 당이 나온다 그런 뜻이거든요. 소변에 당이 나와야 되기 때문에 소변을 자주 보게 돼 있습니다. 당뇨병 환자들은 자다가 화장실을 가기 위해서 자주 깨겠죠. Những cái người mà bị bệnh tiểu đường ấy thì là người ta đi vệ sinh rất là nhiều, đi tiểu rất là nhiều, nên là trong cái quá trình người ta ngủ ấy, người ta không ngủ ngon được, và đương nhiên là ngủ sẽ không không được ngon như cái người mà không bị bệnh tiểu đường. 수신당의 두 번째 기능은 소변에서 소변에서 당이 나오지 않게끔 막아줍니다. 네, 소변에서 다시. 당이 나오지 않기 때문에 무슨 말이냐면 원래 당뇨병 환자는 Ờ, 잠을 ờ, 푹 ờ. 못 자요. 왜냐면 자다가 화장실을 Ừ, 자주 가게 돼 ừ, 있어요. 소변에서 당이 나오니까. 근데 저희 제품을 ừ, 복용하고 ừ. 나니까 잠을 잘 자기 시작합니다. 왜냐면 저희 제품을 드시고 나면 첫 번째로 소변에서 당이 나오지 않기 시작해요. 소변에 Tức 당이 là 나오는 걸 thường là cái 멈춰줍니다. người bị bệnh đái tháo đường ấy, người ta đi vệ sinh rất là nhiều nên là cái giấc ngủ người ta cũng không ngon. Nhưng mà cái sản phẩm Sushintang này này thì sau khi mà mình uống vào ấy, đầu tiên là sẽ là ngủ ngon, tại vì là cái đường nó sẽ không đi qua đường tiểu nữa, cái đường ở trong máu sẽ không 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 bị đái đường nữa, nên là cái tần suất người ta đi vệ sinh ban đêm ấy nó cũng sẽ giảm đi, nên là người ta sẽ có giấc ngủ ngon hơn. 계속하세요. 그래서 주변에 혹시 당뇨 때문에 소변을 자주 보시는 분이 있다면 먼저 이 제품을 추천하시면 소변을 보는 횟수가 줄기 시작합니다. Nếu như mà xung quanh chúng ta có những người mà người ta bị bệnh tiểu đường ấy, mọi người cứ thử giới thiệu cái sản phẩm này đi. Đầu tiên người ta sẽ cảm nhận được đó là người ta sẽ bớt đi tiểu lại. 참고로 저희 아버지가 당뇨병이셨는데 주무시다가 화장실을 저녁에 10번 이상 갔습니다. Bố của anh ấy thì cũng bị 근데 bệnh tiểu 이 đường nên 제품 là 드시고 현재는 계속하세요. 현재는 한 번에서 두 번 정도만 가시고 횟수가 많이 줄었죠. 10번에서 2번으로 줄어버렸습니다. Bố của anh 소변 ấy 보는 cũng bị tiểu đường nên là trước khi mà dùng cái sản phẩm này ấy,
ban đêm bác ấy phải đi chắc phải 10 lần đi tiểu tiện, nhưng mà sau khi dùng sản phẩm xong mình nó giảm chỉ còn 2 đến 3 lần thôi, nó giảm rất là nhiều điều đấy ạ. 그래서 첫 번째 수신당 드시면 첫 번째 효과는 소변을 보는 횟수가 줄어듭니다. 하루에 자다가 10번 화장실 가는 사람이 한 번에서 두 번으로 횟수가 줍니다. 두 번째는요. 그러다 보니까 잠을 잘 자기 시작합니다. 수면의 질이 높아지죠. 여기 아까 말씀드렸지만 잠을 잘 자야 당뇨가 치료가 훨씬 더 빠르다라는 연구 결과가 있으니까 잠을 잘 자는 게 1번입니다. Thì cái sau khi mà mình sử dụng cái thuốc Susintan này ấy, thì nó sẽ có hai hiệu quả mà mình thấy rõ nhất, đó là cái số lần đi tiểu nó giảm đi. Thứ hai là giấc ngủ tốt hơn. Giấc ngủ tốt hơn thì đường ở trong máu nó mới giảm đi. Thì cái thuốc này nó làm mình giấc ngủ tốt hơn thì đương nhiên đường trong máu nó cũng sẽ giảm đi. 두 번째는, 두 번째는 이 제품을 드실 때는 고열량식을 피하는 게 좋을까요? 막 단 거, 막 콜라, 피자, 빵, 막 이런 거 막 먹는 게 좋을까요? Anh ấy đang hỏi là sau khi mà dùng sản phẩm này ấy, thì mọi người ăn uống thì mọi người cảm thấy là ăn những cái sản phẩm nó lành mạnh, nó tốt hơn, hay là ăn Coca, pizza, các đồ ăn nhanh nó tốt hơn ạ? 당연히 열량이 높은 음식은 피하는 게 좋겠죠. Đương nhiên là 근데 mình 하루 종일 안 먹을 수 없다면 저녁 식사만큼은 좀 가볍게 해라라고 하는 게 제가 추천드리고 싶은 치료법입니다. 낮에는 맛있는 거 드셔도 저녁에는 야채에 밥 간단하게 드시는 걸 추천합니다. đương nhiên là mình sẽ phải giảm những cái thực phẩm nó làm tăng cái đường huyết ở trong máu, nhưng mà trong trường hợp mà bản thân mình không thể nào ban ngày mình phải đi tiếp khách, hay ban ngày mình phải ăn những cái sản phẩm nó có lượng đường cao ấy, thì anh ấy khuyên là buổi tối mình ăn những cái sản phẩm thực phẩm nó rau củ thôi ạ, đơn giản dễ tiêu. 고객들한테 이 제품 팔 때는 꼭 이 두 가지. 첫 번째는 잠을 11시 전에 잤으면 좋겠다. 그리고 8시간은 충분히 주무셨으면 좋겠다. 두 번째는 저녁 식사는 최대한 간단하게 드시기를 추천합니다. 그리고 자기 전 3시간 전에 식사를 마쳤으면 좋겠다. 요게 왜냐면 소화하는 시간이 있기 때문에 그 안에 식사를 마치고 저녁에 주무시게 하면 효과가 훨씬 더 빨리 나타난다고 말씀해 주셨어요. Khi mà mình bán cái sản phẩm này, mình giới thiệu đến cho khách hàng ấy, thì mình phải lưu ý với khách hàng những cái đặc điểm sau đây là: đầu tiên là nó sẽ giảm cái số lần mình đi vệ sinh này, thứ hai nó sẽ ngủ ngon hơn này, và yêu cầu khách hàng là nên ngủ trước 11 giờ, và tiếp theo đó là yêu cầu khách là nên ăn những cái thực phẩm nhẹ, như rau củ vào buổi tối thôi, và ăn trước khi ngủ 3 tiếng đồng hồ để cho cơ thể nó có thời gian nó hấp thụ, nó tiêu hóa, thì như thế uống thuốc nó sẽ có hiệu quả hơn. 제가 이 장표 드렸잖아요. 밤 네. 11시 이내에 잠이 들어 8시간 숙면을 취하도록 합니다. 이렇게 요게 슬로건입니다. 오케이? Cái slogan của cái sản phẩm này là ngủ trước 23 giờ và ngủ đủ 8 tiếng là một giấc ngủ chất lượng. 두 번째는 저녁 식사는 소화가 잘 되는 단순한 음식으로 먹습니다. 이렇게 하시고요. Ờ, 주무시기 3시간 전에 식사를 맞추셔야 됩니다. tiếp theo là bữa tối nên đơn giản với các món canh đậu nành, và bữa tối dễ tiêu và ăn trước khi ngủ 3 tiếng ạ.